Đừng uống tạp. Trộn lẫn nhiều loại đồ uống là kẻ thù tồi tệ nhất cho cơ thể, chưa nói đến chuyện say. Lý do mỗi loại rượu có chứa các chất phụ gia, hương liệu, các tác nhân khác nhau, và khi trộn lẫn sẽ dễ gây nguy hiểm cho cơ thể. Rượu mạnh, chọn màu sáng. Nên chọn rượu nhẹ, bởi rượu càng nặng như whisky, bourbon hay tequila thì nồng độ độc tố, đặc biệt là độc tố đồng giống càng cao. Nó được hình thành trong quá trình lên men và chưng cất. Uống đủ nước. Rượu làm cơ thể mất nước dẫn đến mau say, nên cần bổ sung nước trong khi đang uống rượu bia. Nên uống một cốc nước đầy trước khi uống rượu. Kiêng kỵ khi uống rượu. Tránh hút thuốc lá khi đang uống rượu, nó gây xiết phổi và làm giảm lưu lượng oxy trong máu. Ngoài ra, khi đang uống rượu nên dùng format và dùng nhóm thực phẩm dạng hạt vì chúng có hàm lượng chất béo cao làm chậm sự hấp thu của rượu.